Chào Thảo Phạm, nghe rõ chưa? Chào Hồng Liên, chào Thảo Phạm, chào tất cả nha. Chào tất cả anh chị em Phật tử gần xa thân mến nha. Chào Hồng Liên, nghe rõ không Hồng Liên? Cảm ơn Hoa Tím nha. Chào Hoa Tím, nghe rõ không? Nghe rõ, nghe rõ cho hay nha. Nghe rõ ha. Rồi, cảm ơn Hồng Liên nha. Rồi, giờ xin gồng chào hết tất cả Phật tử, anh chị em gần xa thân mến. Hôm nay thì cái đề tài của chào Gió Hà. Gió Hà khỏe ha. Cái đề tài thì hôm nay Sương Gồng chia sẻ là đề tài về thực phẩm. Cái thực phẩm thì Diệu Hải Sương Gồng nói là cái thực phẩm về mình ăn hàng ngày á, cái rau củ quả thì mỗi một cái vùng miền nó trồng rau cái củ quả thì nó khác. Dạ, xin chào chú Nguyễn Nhân, chào Kim Chi. Hôm nay thì Diệu Hải cũng xin thưa với tất cả anh chị em gần xa. Cũng có nhiều cái Phật tử mấy em thì Sư Gồng nói đây thì nói bao gồm hết, chứ không có nói riêng đánh đổ ai ha, chỉ trích ai, đánh phá ai. Cái này là mình nói cái thực phẩm cho những cái dân tộc của mình, cho con người của mình ăn uống sinh hoạt hàng ngày đây. Thì cái nào sạch thì mình nên dùng, mà cái nào bẩn thì mình được lên tiếng để mình có mình góp cái ý kiến đó để làm sao cho cái bữa cơm hàng ngày của mình cho nó được lành mạnh, cho nó được an toàn hơn. Thì chia sẻ với tất cả các anh chị em như vậy. Thì em nào có cái ý kiến gì thì hoặc bất đồng cái ý kiến á, thì đừng có nói là cho Sương Gồng một cái người đánh phá hoặc chỉ trích. Cái này là Sương Gồng chỉ là một cái người ở trong nhà chùa nhắc nhở cho các Phật tử, rồi trong đó có đệ tử của Sương Gồng nữa, chứ không phải là riêng mình. Đâu phải là mình nói mình ở trong nhà chùa rồi mình không có cái trách nhiệm bổn phận với nhau. Tại vì trong nhà chùa thì cũng hàng ngày cũng dùng cái thực phẩm vậy, rau củ quả thì cái nào sạch thì Sương Gồng được quyền nói lên, còn cái nào bẩn thì mình cũng thông cái tin đó đặng cho những người xung quanh của mình biết, để họ coi tìm những cái thực phẩm đó. Thì cái thực phẩm này thì Diệu Hải Sương Gồng đã đi đến luôn cái vùng miền đó, họ đã trồng. Thì hôm nay Diệu Hải Sương Gồng nói là về cái thực phẩm là trồng hành thôi. Cái vùng đó là hành, trồng hành nhiều lắm. Thì Sương Gồng mới đến cái nơi họ đang trồng đó, thì Sương Gồng mới thấy hành thì có hành tốt, hành xấu. Nhưng mà đến tiếp thì những cái người ở đó
họ lặt hành đó, họ cho biết là Chương Cồng hỏi sao mà hành này nó lại tốt như vậy. Thì những người đó nói là trồng muốn được tốt như vậy là không phải là tự nhiên mà nó tốt, toàn là thuốc không đó cô, chứ không phải là mà mình chăm sóc cái bình thường là nó tốt đâu. Hàng ngày, ngày nào cũng phải xịt thuốc, giống như một cái người bệnh ngày nào cũng phải uống thuốc, là phải chăm sóc. Xịt hôm nay rồi ngày mai mình phải theo dõi coi cái thuốc đó nó có kết quả hay không, rồi tiếp tục phải, nếu mà không có cái sự mà nó kết quả cái thuốc đó thì họ tiếp tục xịt nữa. Mà xịt khi mà nói cái ngày nào cũng phải xịt rồi phân bón vô đủ thứ cái chất độc đó. Rồi xịt rồi thì mấy bà đó, mấy ông đó nói là những người làm nông á, họ nói xịt bữa trước mà nếu như mà có giá thì họ nhổ bán liền. Thì Phật tử biết không, họ đem về nhiều lắm. Một cái người ta ở dưới miền Tây á, họ kêu dùng là cái xóm hành, rồi cái xóm dưa cải khác nè, rồi mỗi một cái xóm nó có, thì họ đem về đó họ cung cấp cho các tỉnh thành ở trong nước. Thì quý vị biết là những cái dân mà những cái người phụ nữ á, họ cơm nước xong rồi hoặc đưa con cháu đi học hành, họ lặt thì lặt từ sáng tới chiều khoảng 40-50 ngàn thôi. Tiền hành đó là ký hình như có mấy trăm đồng ký à. Nhưng mà quý vị biết không, khi mà họ lặt á, cái tay của họ biết không, tiếp xúc với những cái chất đó hành thôi, mình nói là cái lá cái bụi hành đó, mà xong rồi họ lặt không biết khi nào không biết, mà tay chân của họ nhìn hai bàn tay của họ đều thúi móng hết. Rồi tôi hỏi chứ nguyên nhân sao mà nó như vậy, thì họ nói tại vì xịt thuốc nó bám vô những cái thực phẩm đó, những cái bụi hành đã mà trồng đó, thì bây giờ cái tay của mình tiếp xúc vào thì nó lâu ngày nó không biết nó thấm làm sao đó, tại vì dân ở quê mà họ đâu có biết đó. Rồi họ nói còn chưa có biết mà cái đó nó ảnh hưởng như thế nào. Rồi còn họ nói là chưa có, còn hử hết cái hơi thuốc đó, cái hơi thuốc đó mà nó không biết nó độc hại như thế nào. Rồi tôi hỏi chứ rồi khi mà ở đây rồi họ sinh hoạt ăn uống sao, nó chồng chứ không dám ăn nữa. Cái bụi hành tốt chứ họ ăn biết không, quý anh chị em biết không, họ cắt lá hết. Tôi hỏi sao lá hành tốt đẹp quá mà sao bỏ. Họ nói tại vì thuốc nó bám vô đó đâu có dám ăn đó. Rồi các đem về tỉnh thành, rồi các vị đâu có biết được cái chất độc đó như thế nào. Mình thí dụ rau củ quả mình rửa mấy nước được, còn hành cái chữ ra mình xối cái rồi mình đem vô mình sắc, mình nêm vô những cái thức ăn của mình, rồi quý vị thấy biết cái đó là như thế nào. Cái đó là cái sự độc hại mà nó cái chất hàng ngày đó, mình ăn ít thì nó cái chất độc ít, mà ăn nhiều cái chất độc nhiều. Mà chỉ là cái hành đó thôi mà nó còn cái chất đó. Mà nếu như mà trồng rau cải hay hoặc rau củ quả như thế đó thì nó hấp thụ bao nhiêu cái chất độc đó, rồi lâu ngày vài tháng đó, rồi nó ngấm vào cái cơ thể của con người mình như thế nào đó. Thì từ cái chỗ đó mà tôi đi đến những cái vùng miền đó mà tôi tiếp xúc những người nông dân, đến những cái đó thì tôi nói họ nói nè, cái đất ở đây trồng quanh năm, tại vì nhổ lên trồng xuống, nhổ lên trồng xuống, không có đất, không có ngớt. Mà các vị đó nói đất thì trồng quanh năm luôn như vậy thì nó không còn cái chất phù sa nữa, đất là giống như đất chết vậy đó. Thì chỉ bây giờ là để là trồng bằng cái phân và thuốc thôi. Mà phân thuốc đó thì nó nhập từ đâu? Cũng từ Trung Quốc qua. Thì quý vị thấy những cái nông dân ở thôn quê
họ trồng mà họ không có biết cái tác hại của cái độc đó. Nhưng mà dù cho họ có biết đi, họ cũng không còn cách nào để họ lựa chọn. Tại vì chén cơm manh áo của họ sống hàng ngày. Những trai tráng, những gái trẻ thì đi tứ xứ tứ phương để sinh sống. Còn để lại những cái người già, họ quanh năm bám những cái ruộng đất, mảnh đất đó. Thấy thương lắm. Khi mà hành mà rớt giá còn mấy ngàn ký, 2.000, 3.000 một ký, 2.000, 3.000 một ký thôi đó. Rồi chồng mà được giá thì họ còn kiếm gỡ vốn lại phân thuốc. Mà nếu mà không có giá, quý vị thấy cái cánh đồng bỏ nó rụi luôn, đỏ hành luôn, có 1-2 ngàn, nhổ cũng lỗ tiền công đó. Rồi cuối cùng cái cực khổ quanh năm suốt tháng của người nông dân đó đem đâu? Đem để cho cái tiền đó đem về đâu? Cho những cái nhà mà cung cấp vật tư đó, thuốc men đó. Thì có tiền. Ví dụ là nói thật ra thì tại vì tôi cũng dân miền Tây, mà tôi cũng dân làm nông, tôi biết. Quý vị biết không? Khi mà trồng những cái người nghèo á, họ có tiền á, thì họ ra họ mua trực tiếp á, thì thuốc được tốt một chút. Còn họ không có tiền á, thì nó bán chịu cho mình á. Ví dụ như 3 tháng thì 3 tháng mình mới thu hoạch cái đó, thì mình mới trả tiền lại cho cái những người mà cái tiệm đó, cái tiệm mà cung cấp mà phân thuốc đó. Mà quý vị biết, tính ra cái tiền đó đó giống như mà cho lãi vậy, cho tiền nóng vậy đó. Cái bịch thuốc đó, thí dụ có một chút xíu thôi, có 10.000 thôi, thì họ phải bán 12.000. Thì quý vị suy nghĩ đi, bao nhiêu mà mình 20-30 ngàn, 200-300 ngàn á, thì quý vị nghĩ, quý vị nghĩ là nó sẽ mất bao nhiêu tiền trong đó? Dạ, để nó không chạy, nó không chạy, máy này nó không chạy nữa đó. Rồi từ cái chỗ mà quý vị biết nó sẽ mất bao nhiêu tiền trong đó, thì 3 tháng mới thu hoạch. Thì những cái lỗ lã cái công sức đó, rồi cuối cùng trả nợ không có, rồi vay lại, đi mượn tiền vay lại, mua giống, mua các thứ, rồi mướn công đào xới, rồi cuốc lên liếp trồng lại cái khác. Mà có giá thì họ tiếp tục trồng nữa, mà không giá thì họ bỏ, họ trồng qua cái khác. Thì bỏ cái khác đó rồi họ trồng cái khác nữa, thì cuối cùng thì sao? Ai cũng ào trồng cái khác, thì cái này nó lên giá thì nhổ cái khác đã bỏ. Thì quanh năm suốt tháng trồng là không có cái thu hoạch, không có lợi nhuận. Buộc họ bằng cái cách gì? Họ dùng 3 cái thuốc, họ nuôi dưỡng cái bụi hành đó. Họ nói nếu mà ra coi cái cọng cứng á, thì họ xịt cái thuốc nào mà nó chai. Tại vì cái nước á, thì cái nước đồng bằng sông Cửu Long á, những cái nhà máy á, thì nó xả ra cái chất độc nhiều quá, thì tưới lên á, thì cái rau màu đó nó không có phát triển. Buộc họ phải dùng, họ dùng bằng họ dùng bằng cái thuốc đó, cái chất thuốc đó để họ tưới lên cái hoa màu của đó. Thì quý vị biết, khi mà nhổ cái hành, tại vì tôi đến cái chỗ đó, quý vị biết, nhổ cái bụi hành lên nó hôi lắm, còn hôi thuốc lắm. Cái đó tôi nói thật sự, chứ không có phải là bịa đặt thế này kia. Tại vì tôi sống vùng miền Tây á, tôi đi hết nơi này nơi kia là đi theo những cái nông dân
để coi cái cuộc sống của họ nó như thế nào, thì mình mới xác thực được, mình mới nói lên được, mình lấy cái đó để mình nói, chứ không phải là tôi bịa đặt ha, tôi dựng chuyện như thế này thế kia. Tại vì mình là một cái người ở trong nhà chùa, mình đâu có thể nào mình không biết mà mình nói được. Mình nói là mình nói phải có cái bằng chứng, rồi phải cái thực phẩm đó như thế nào, rồi dân nó họ tiếp xúc, họ ăn uống như thế nào. Tại quý vị biết không, những người đó có trong đó là có những người chị, người em tôi cũng đi làm thuê trong cái đó đó. Những người Phật tử đó đó, làm thuê trong đó, họ tay chân của họ cằn cỗi, bệnh đau triền miên, mà buộc họ phải chấp nhận cái đó thôi. Thì hôm nay á, từ cái chỗ đó mà tôi muốn tôi chia sẻ đến cho tất cả toàn thể anh chị em gần xa, từ cái chỗ nhỏ đó đó, cái thực phẩm đó đó, mà họ còn mà nó còn phải bằng cái khủng khiếp bằng cái thuốc đó đó, là quý vị thấy. Còn những cái thực phẩm mà nó nhiều cái hoa màu, họ trồng cái số lượng lớn á, là quý vị biết họ đã xịt vô bao nhiêu, rồi tẩm vô bao nhiêu cái độc hại đó. Rồi nói cái người dân của mình sao bệnh tật triền miên, tại vì hấp thụ lâu ngày mỗi thứ. Tôi nói nội mà cái mùi vị niêm cái thức ăn thôi đó, nó còn như vậy đó. Rồi rau củ quả mình ăn cả dĩa cả tô, mình luộc hết cả gia đình của mình ăn đó. Rồi quý vị thấy nghĩ như thế nào? Rồi mình thấy cái đó rồi mình nói lên đó, thì họ cho mình là chống phá hoặc nói xấu thế này kia. Tại vì nhiều khi mình nghĩ nè, cái tuyên truyền cái thực phẩm bẩn á, về cái vùng sâu vùng xa, ít có ai tuyên truyền cái chất này nên ăn, nó bị ung thư ha, nó bệnh tật này, nó bị tim mạch ha, nó bị nghẽn mạch máu, nó nhức mỏi, nó thối quá, mà chân tay ha, nó bị như thế nào, đâu có ai tuyên truyền. Sáng mở ra thì toàn là cái lo thời sự thế này kia, chứ đâu có ai mà đến dưới ở cái vùng miền đó. Nên hạn chế cái đó. Rồi phải giờ cái đất này nó không còn cái chất phù sa, thì phải làm cách nào cải thiện cái mảnh đất đó lại, thì mình trồng đi, nó bớt đi cái lượng thuốc đó, thì nó cho cái dân tộc, cho những người tiêu dùng nó nhẹ đưa một chút xíu đó. Cái này thì không có. Thấy hỏi những cái người đó thì các vị đó nói thì đi ra ngoài tiệm đó nói cái thuốc đó, sau đó rồi lấy thuốc gì, rồi hôm nay cái thuốc này mà xịt không được thì ra hỏi tiệm, thì tiệm đó nó bán gì thôi, nó cung cấp về đó nó cũng không biết, rồi nó đưa thuốc đó, mình nếu xịt không được, không kết quả thì đi ra nói nó đưa thuốc nữa. Thì cuối cùng rồi quý vị thấy như thế nào? Cái thuốc đó ra sao? Toàn là cái thuốc giả, rồi đưa tiền đó là tiền cho những cái người mà vật tư đó, họ nuôi những cái người vật tư đó hết. Tại vì đưa hoài rồi xịt chừng nào kết quả thôi, thì kết quả thì cái người nông dân đó phải chịu thiệt thòi. Đấy, mình thấy cái người mà cái người mà ở vùng sâu vùng xa, họ không có nắm bắt được cái thông tin, rồi không có biết được cái về cái mình nói về cái dân ở quê á, hồi xưa thì cái học thức đồ nó kém cỏi lắm. Mình nói thật, tại vì họ suốt ngày đi tìm chén cơm manh áo á, họ không có nắm bắt cái thông tin, không có theo dõi, không có cái điều kiện mà để họ nắm bắt cái thông tin giống như hôm nay, như ngày hôm nay. Thì mình cũng thông cảm cho họ. Thì từ cái chỗ đó mà Xuân Gồng mới đến những cái gia đình hậu đó, anh Xuân Gồng mới chia sẻ, mới hỏi thăm, thì mình mới thấu hiểu được cái tình cảnh đó. Thì Xuân Gồng mới chia sẻ bằng cái cách để lên nói cái thực phẩm cho cái chúng sanh mình biết. Thì nhắc nhở luôn, nhắc nhở tất cả các anh chị em, không phải là mình ở trong nhà chùa mà mình không dùng cái thực phẩm đó đâu, mình còn dùng rau củ quả nữa.
Thì cái mục đích của Sơn Gồng thì nói là nói luôn, nói cho các Phật tử của mình, rồi cho đệ tử mình nghe, để cho đệ tử mình biết, rồi đệ tử mình nó mới biết nó lựa chọn những cái thực phẩm nào sạch, thực phẩm nào mà bẩn, nên nó hạn chế. Chứ còn cái nào ra đẹp ăn, cái nào đâu có biết cái vùng sâu vùng xa họ trồng như thế nào, rồi về cung cấp các thành thị lớn họ cứ việc mình ra mình mua, rồi mình thấy vừa mắt mình rồi mình mua thôi, mình đâu có biết cái sự độc hại đó. Rồi mình nói mình lên tiếng đây, mình chung cùng nhau mình lên tiếng thì các em á, mấy cái em mà không bất đồng ý kiến á, thì nói cô tu lo tu đi, tu mà tối ngày đi lo chuyện tào lao của chúng sanh bên ngoài. Là chúng sanh là gì? Là trong đó cũng có tôi chứ đâu phải. Tôi nói đây là cũng như tôi nói cho tôi, cho bản thân tôi thôi. Cũng mình cũng giống như mình nhắc nhở cho bản thân mình vậy đó. Thì cái trách nhiệm đó, mình tu là cái chuyện trách nhiệm đó của tôi cũng nói, tôi cũng nhắc nhở bản thân. Tôi nói đây là tôi nói cho tôi đó, chứ không tôi không nói có riêng biệt cho một cái cá nhân nào. Thì mấy em có nhiều em á, cái clip vừa rồi á, thì tôi cũng nói lên để tôi nói, tôi nhắc nhở cho đệ tử tôi. Thì trong nhà chùa, tại vì ở trong nhà chùa nhiều khi á cũng không có cái sự mà để tiếp xúc với cái bên ngoài. Họ chỉ Phật tử đem vô rồi dùng, đem mà mua thức ăn nào vô dùng để vậy thôi, rồi mình ăn rồi mình cho những người xung quanh mình dùng, rồi cuối cùng đó rồi đâu có biết cái thực tế nó như thế nào. Thành ra tôi nhắc nhở gì mà nhiều em á, nói bất đồng ý kiến, dùng cái ngôn ngữ á, nó không có sạch. Tại vì mình ăn cái thực phẩm sạch á thì nó nuôi dưỡng cái não của mình, nó nuôi dưỡng cái thân tâm của mình, nó sạch. Cái thân tâm mình nó sạch, tại vì mà mình ăn sạch á thì nó sạch đi, cái thân tâm mình nó sạch, nó không còn nó nuôi lên cái bộ não của mình, thì cái bộ não của mình nó hoạt động á, nó trong sáng lắm, nó không có bẩn thỉu. Còn mình ăn mình lựa cái thực phẩm bẩn á, thì tất nhiên trong cái cơ thể mình hấp thụ cái bẩn đó, nó nuôi dưỡng lên cái não của mình. Thì từ cái chỗ đó mình hành động, mình ngôn ngữ ha, cái hành động ngôn ngữ của mình, rồi mình giáo dục bằng cái ngôn ngữ bẩn thỉu đó, nó bẩn thỉu rồi nó dơ dái. Tại vì do mình hấp thụ cái bẩn thì nó nuôi dưỡng mình bằng cái bẩn, cái bẩn nó nuôi cái bẩn. Giống như côn trùng mà nó thích cái trùng mà dế, những cái loại mà côn trùng nó thích chui vào những cái bẩn ha. Thì tại vì nó ăn bẩn, nó thích đồ bẩn thì nó nuôi dưỡng. Còn á, mình biết tìm cái thực phẩm sạch, cái thực phẩm sạch á, thì nó ăn á, thì nó nuôi dưỡng cái tinh chất của mình, nó tinh anh. Nó cái não của mình nó sáng suốt, mình nói lên á cái lời chân thật, cái sáng suốt, chứ không phải là mình là cái trùng dế sâu bọ. Thì sâu bọ nó theo cái lầu sâu bọ đó. Ý là tôi nói giống như cái thân tâm con người của mình cũng vậy đó. Cái nhân loại của mình giống như mình trồng cây vậy, trồng cái trồng hành đó, nếu mình không có nuôi dưỡng á, thì sâu bọ nó nhiều thì buộc phải dùng thuốc đó để mình trị cái sâu đó. Thì cái tâm thức con người của mình cũng vậy thôi, buộc bằng cái cách đó để mình điều trị cái đó. Thì mình sạch, mình không có sâu bọ thì mình không có dùng thuốc đó nhiều. Còn cái sâu bọ tâm trí trong cái cơ thể con người của mình á, nó xấu quá, thì đó mình hấp thụ cái đó nó nhiều quá đi. Tại vì cảnh nó sanh tâm, cảnh nó sanh tâm. Nếu mà mình muốn ly tâm á, thì mình mượn cái cảnh đó mình ly, mượn tâm mình ly trí đó. Từ cái chỗ đó thì nó cũng phải có cái sự và cái lý vô trong đó. Tôi nói đây là tôi truyền đạt, tôi nói là tôi nhắc nhở cho đệ tử.